Ok, hôm nay gia đình mình Bông Bụp Bơ đi làm nha. Hôm nay có một cái chị khách rất là dễ thương, chị đó chụp đơn thôi nhưng mà bút luôn cả gói cưới cơ. Thế là cả gia đình bận rộn đi làm. Đây, bé Bơ nằm đây, Bông nằm đây, lá Bụp, lon này là Bụp, đây là Bông, Bông ở trong xe nha. Đó, đây là chiếc áo mới toanh nha, áo màu hồng nha, con Bông kìa. Nhìn cuộc đời nha. Bơ thì có chiếc áo màu vàng, áo này cũng là áo mới nha. Đó, cả nhà ai cũng có áo mới nha, đúng không? Áo này nói chung là sau này sẽ dùng áo mới nhiều nữa cơ. Còn áo đen nữa, áo đen cũng là đi làm được. Người là áo hồng nó cho nó dễ thương nha. Nam tính, áo hồng nam tính, đúng không Bông? Bắp. Đúng rồi. Chị cười luôn, chị cười luôn nè. Đó, mọi người thấy hình ảnh không? Qua hình ảnh thực tế của con Bông nó đang nằm như thế này. Hài hước rồi Bông. Ok. When the sun rays hit the sidewalk, and the streets were flooded with gold. When the treetops swayed through the breezy morning, everything was so sure and bold. You loved me when the leaves were changing colors, and the clouds were changing shapes. As raindrops hit the muddy ground, looking for an escape. Spring dreamer, here's my song for you. I'll hold you as winter passes through. Sweet dreamer, this is my prayer for you. Don't linger, let us start on. The landscape, though my frostbitten heart was slowing down. When the sky was crisp with icy blues, and our footsteps made no sound. Loved me through the change of seasons. Giữ yên đó Bông, giữ yên đó. Giữ yên đó, giữ yên đó. Through stormy nights and lazy afternoons.